Ngày 22 tháng 9, gần 12.000 ca ra viện, 21 tỉnh qua 14 ngày không có ca nhiễm mới. Bộ Y tế cho biết, ngày 22 tháng 9 cả nước ghi nhận 11.527 ca mắc mới COVID-19, trong khi đó số ra viện là gần 12.000 trường hợp. Tính từ 17 giờ ngày 21 tháng 9 đến 17 giờ ngày 22 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.527 ca nhiễm mới, trong đó 2 ca nhập cảnh và 11.525 ca ghi nhận trong nước, giảm 162 ca so với ngày trước đó tại 35 tỉnh, thành phố. Có 5.870 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.435, Bình Dương, 4.179, Đồng Nai, 930, Long An, 191, An Giang, 186, Kiên Giang, 137, Tiền Giang, 89, Cần Thơ, 48, Tây Ninh, 48, Bình Định, 43, Bình Phước, 26, Khánh Hòa, 21, Đắk Nông, 20, Hà Nam, 20, Quảng Bình, 19, Đồng Tháp, 18, Ninh Thuận, 15, Phú Yên, 14, Đà Nẵng, 10, Bình Thuận, 9, Thừa Thiên Huế, 9, Quảng Trị, 9, Bà Rịa, Vũng Tàu, 8, Bạc Liêu, 8, Hà Nội, 7, Quảng Ngãi, 6, Trà Vinh, 4, Lâm Đồng, 3, Bến Tre, 3, Kon Tum, 2, Hậu Giang, 2, Thanh Hóa, 2, Cà Mau, 2, Sơn La, 1, Nghệ An, 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.465 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 718.963 ca nhiễm, đứng thứ 46 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 7.306 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 714.497 ca, trong đó có 482.083 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 17 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Kon Tum. Cao Bằng là tỉnh duy nhất kể từ đầu đại dịch đến nay chưa ghi nhận ca mắc COVID-19, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 353.655, Bình Dương 187.493, Đồng Nai 42.362, Long An 31.041, Tiền Giang 13.464. Về tình hình điều trị, trong ngày có 11.919 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 487.262 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.991 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.185, thở oxy dòng cao HFNC 837, thở máy không xâm lấn 164, thở máy xâm lấn 773, ECMO 32. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB Việt Nam ghi nhận 236 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 181, Bình Dương 37, Tiền Giang 3, Bình Thuận 3, Long An 3, Cần Thơ 2, Đồng Nai 2, Đắk Nông 1, An Giang 1, Đà Nẵng 1, Nghệ An 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 227 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 17.781 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 21 tháng 9 có 616.590 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 35.675.840 liều, trong đó tiêm một mũi là 28.745.680 liều, tiêm mũi 2 là 6.930.160 liều.